Hello, xin chào mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Để tiếp nối cái chuỗi nội dung về việc làm manager thì hôm nay chúng ta lại tiếp tục nói về chủ đề này. Nhưng hôm nay trong video này mình sẽ nói về 5 kỹ năng mà mình nghĩ mọi manager nên có. Kỹ năng đầu tiên đó chính là kỹ năng giao tiếp. Bây giờ mình thấy hầu như công việc nào cũng đòi hỏi kỹ năng giao tiếp tốt, và không chỉ trong mỗi công việc, trong cả cuộc sống hàng ngày, trong các mối quan hệ, ví dụ như với gia đình này, với người thân, bạn bè hay là với đối tác, với đồng nghiệp, thì chúng ta đều cần phải có kỹ năng giao tiếp tốt. Và cái việc giao tiếp nó được thể hiện qua các cái kênh khác nhau, ví dụ như đương nhiên là đối thoại trực tiếp này, nhưng cũng có thể là qua điện thoại, qua tin nhắn, qua email, trong các cái cuộc họp này, rồi là diễn thuyết trước đám đông này. Giao tiếp không phải chỉ mỗi là lời nói là quan trọng, chúng ta còn cần phải chú ý tới cử chỉ điệu bộ này, biểu cảm của gương mặt này, hay là âm điệu của giọng nói này, thì đều là những cái ngôn ngữ cơ thể, những cái yếu tố trong vấn đề giao tiếp. Vậy tại sao khi làm manager thì chúng ta cần khả năng giao tiếp tốt? Khi bạn manage một team thì chắc chắn là cái team của bạn sẽ có những con người rất là khác nhau này, những tính cách rất là khác nhau. Bạn phải đảm bảo làm sao để cái thông tin mình đưa ra được tiếp nhận một cách rất là hiệu quả bởi tất cả mọi người ở trong nhóm. Ví dụ khi có một bạn trong nhóm đang làm việc không tốt này, hay là chưa đạt được như kỳ vọng, là một manager thì bạn cần phải đưa ra những lời góp ý, những lời nhận xét. Cách bạn nói phải như thế nào để cho người ta thấy được là vấn đề nó nằm ở đâu, người ta chưa tốt ở đâu, nhưng cũng có cái sự động viên nhất định ở trong đấy để bạn ấy vẫn cảm thấy có một cái sự tích cực, hay là một cái sự hỗ trợ từ người manager để bạn ấy có thể tốt lên. Trong một trường hợp khác, nếu bạn ở trong một cuộc họp với các leader khác ở trong công ty, bạn phải có khả năng giao tiếp tốt để thuyết phục được họ nếu như bạn đang đưa ra một cái đề đạt cho một cái chiến lược hay là một cái đường hướng nào đó cho công ty, thì phải có cái lập luận, những cái lý lẽ làm sao để cho có sức thuyết phục và để cho mọi người thấy tin tưởng rằng đây chính là cái mà công ty đang cần. Rồi ngay cả việc viết email, đây là một cái mình thấy cũng rất là quan trọng trong môi trường làm việc. Cần phải viết email làm sao cho ngắn gọn này, đúng trọng tâm này, xúc tích này, đi vào đúng vấn đề này. Một điều nữa mình thấy khá là quan trọng khi mà giao tiếp đó chính là khả năng đặt câu hỏi. Là chúng ta nên đặt những câu hỏi mở, thay vì những câu hỏi kiểu câu trả lời chỉ là có hay không. Những câu hỏi kiểu như vì sao này, hay là như thế nào này, đều là những câu hỏi rất là tốt và khiến người đối diện muốn chia sẻ. Khả năng giao tiếp mình thấy là đương nhiên có những người có thể sinh ra là họ đã có cái khả năng giao tiếp tốt, nhưng đây là một kỹ năng mà mình tin là có thể học và rèn luyện được. Bây giờ mình thấy có rất nhiều video giúp bạn tăng khả năng giao tiếp, tăng khả năng diễn thuyết trước đám đông. Rồi mình thấy bây giờ có những lớp mà MC, những lớp luyện giọng nói. Rồi nếu mà bạn cảm thấy chưa tốt về tiếng Anh thì có rất là nhiều các lớp tiếng Anh để đi học. Cho nên là bây giờ thì chúng ta có rất là nhiều những cái lớp học, những cái công cụ để chúng ta có thể cải thiện cái khả năng giao tiếp của mình. Kỹ năng số 2 đó chính là việc lên kế hoạch và sắp xếp công việc. Khi một ngày mới bắt đầu, thay vì là việc lao vào giải quyết các công việc ngay lập tức, thì mình thường bắt đầu bằng việc là nhìn nhận lại lịch của mình này, rồi là nhìn xem là dụ hôm qua còn việc gì tồn đọng không này, rồi sắp tới có các cái deadline gì không này, thì từ đó mình mới lên kế hoạch để ngày hôm đó mình làm việc được hiệu quả hơn. Và khi là một manager thì cái thời gian của mình chủ yếu dành là để cho cái team của mình, đúng không, để hỗ trợ, để giúp đỡ mọi người và sát sao kiểm tra công việc. Nhưng bản thân mình cũng có những việc của mình cần phải giải quyết, cho nên là mình phải sắp xếp làm sao để mọi người vẫn có thể trò chuyện với mình, nhưng mà mình vẫn làm chủ được cái quỹ thời gian để có thể hoàn thành công việc của mình được một cách tốt nhất. Nói đi cũng phải nói lại, nhiều khi cái ngày của mình cũng có những việc mà xảy ra theo không đúng như những gì mình đã lên kế hoạch, nhưng mà vì mình đã lên kế hoạch và sắp xếp các công việc khác từ trước, khi có những việc mà không theo dự định nó xảy ra thì mình không bị cảm giác hoảng loạn, hay sẽ cảm thấy là mình làm chủ được cái lịch của mình hơn, và mình vẫn dành tầm 5-10% trong cái quỹ thời gian của mình để cho những cái việc không tên, những cái việc mà không được lên kế hoạch từ trước. Ngoài ra mình cũng nên biết cách phân chia công việc. Ví dụ mình có thể làm các việc dễ trước, việc khó sau, hoặc là làm những việc có cái deadline nó gần trước, rồi làm những việc deadline xa sau. Mình phải dựa vào những cái yếu tố đấy để sắp xếp công việc làm sao cho nó được hợp lý. Bây giờ mình thấy có rất là nhiều công cụ để có thể giúp mình lên kế hoạch và sắp xếp công việc một cách hiệu quả. Ví dụ như ngay ở Google thì có Google Calendar là lịch này, rồi có Google Tasks. Mình thì mình rất là thích cái cảm giác là khi mình có một cái to-do list rất là dài và làm việc xong và mình được gạch nó đi, thì đấy cũng là một cảm giác rất là sảng khoái sau một ngày dài làm việc. Rồi khi mà ví dụ mình nhìn thấy những cái email mà mình chưa giải quyết được ngay thì mình phải đánh dấu lại là mình chưa đọc, để sau đó thì mình vẫn có thể quay lại được. Kỹ năng số 3 là kỹ năng đồng cảm. Đây là một cái mình thấy hay bị bỏ qua khi nói về chuyện làm manager hay là leader ở trong một công ty.
Theo mình hiểu ấy thì đồng cảm là khi mình lắng nghe người khác nói và mình chia sẻ những cái cảm xúc của họ, mình lắng nghe họ và mình cảm thấy thấu hiểu được một phần nào những cái cảm xúc đó. Và khi mình lắng nghe họ thì mình không đặt ra những cái định kiến hay ý kiến cá nhân, mà mình nghe đúng như những gì họ chia sẻ với mình. Cái này mình thấy thực sự là quan trọng khi mà nói chuyện với các bạn trong nhóm này, hay là ngay cả trong công ty, bởi vì cái sự đồng cảm nó dẫn đến cái sự thấu hiểu, và cái sự thấu hiểu nó dẫn đến cái sự tin tưởng. Và chỉ khi mà có cái sự tin tưởng thì trong nhóm mình mới làm việc với nhau nó suôn sẻ, nó hiệu quả. Và khi không có sự tin tưởng từ các bạn ở trong nhóm thì cái mối quan hệ nó sẽ dần dần trở nên xa cách, và các bạn sẽ không muốn chia sẻ điều gì với mình, không muốn nói cho mình cái gì cả. Và cái này nó rất là nguy hiểm khi mà làm việc với nhau hàng ngày. Mình đã từng nghe một ai đó chia sẻ một trong những lý do mà khiến người khác bỏ việc nhiều nhất đó chính là việc không có cái sự hợp nhau trong cách làm việc với cả người manager. Chắc chắn mình là một manager thì mình không muốn điều đó xảy ra, và mình muốn mọi người trong nhóm mình bao giờ cũng cảm thấy rất là thoải mái khi làm việc với nhau, và nhất là khi làm việc với mình. Cái việc đồng cảm mình thấy cũng giúp mình làm việc nhóm tốt hơn, bởi vì khi mà họp rồi khi mà bàn luận, thảo luận cái vấn đề gì đó, mình chắc chắn sẽ nghe những cái ý kiến mà nó rất là khác so với mình chẳng hạn. Thì cái sự đồng cảm nó giúp mình cởi mở hơn khi mà lắng nghe các ý kiến của người khác. Và khi mà mình lắng nghe thì mình có khi lại thấy là ý kiến của họ hay hơn, hay là cái cách giải quyết đó hay hơn của mình rất là nhiều. Cái sự đồng cảm nó sẽ giúp mình lắng nghe nhiều hơn, và khi mình lắng nghe nhiều hơn thì mình sẽ học được nhiều hơn. Kỹ năng số 4 đó chính là kỹ năng phân tích và giải quyết vấn đề. Chắc hẳn cái kỹ năng này thì mình không phải nói nhiều nữa, bởi vì là nó vô cùng quan trọng không chỉ trong công việc mà trong đời sống hàng ngày. Khi chúng ta gặp bất cứ một cái trở ngại hay khó khăn gì thì chúng ta đều cần phải có cái kỹ năng lập luận, rồi kỹ năng phân tích để đưa ra cái giải pháp tốt nhất cho vấn đề. Kỹ năng phân tích thì mình thấy là giúp mình nhìn nhận cái vấn đề từ các cái phương diện và góc độ khác nhau, và từ đó thì mình mới tìm ra được cốt lõi của vấn đề. Và chỉ khi tìm được cốt lõi thì mình mới có một cái giải pháp nó lâu dài. Đương nhiên là một manager thì đôi khi có những cái tình huống khẩn cấp chẳng hạn, thì mình sẽ phải có những cái phương pháp giải quyết tạm thời để ngay lúc đó. Nhưng mà ngoài ra sau đấy thì vẫn phải suy nghĩ lại, vẫn phải xem xét lại là vấn đề nó nằm ở đâu, để thì mình mới có cái cách giải quyết nó chuyên sâu hơn và nó kỹ càng hơn, và chắc chắn là sẽ lâu dài hơn. Có một điều rất là thú vị mình học được khi là một manager, đó chính là khả năng đưa ra cách giải quyết, đưa ra cái quyết định ngay trong cái lúc đó. Tức là mình có thể gọi là on the spot decision making. Nhiều khi có những bạn trong team mình ngay lúc đó đang nói chuyện với khách hàng, mà khách hàng có một cái điều gì đó rất là khẩn cấp chẳng hạn, và bạn đó thì chưa có thể không quyết được, nên là bạn ấy đã nhắn cho mình, gọi cho mình, và mình cần phải giúp đỡ bạn ấy quyết định một cái điều gì đó ngay trong cái cuộc gọi hôm đó. Thì đấy là một cái kỹ năng mình thấy rất là thú vị, và nó cũng nhiều lúc rất là challenging, bởi vì mình cần phải có cái sự phân tích, tìm hiểu rất là nhanh ngay tại cái lúc đó, và sau khi mà phân tích tìm hiểu xong thì mình đã phải đưa ra quyết định ngay trong vòng mấy phút thôi chẳng hạn. Thì đấy là một cái điều mình thấy rất là thú vị, nhưng cũng rất là nhiều khi cũng khá là thử thách khi là một manager. Và kỹ năng số 5, kỹ năng cuối cùng đó chính là khả năng linh hoạt và dễ thích nghi. Mình làm việc ở một startup, và khi làm việc ở một startup thì mình phải xắn tay áo lên và làm việc rất là nhiều những cái việc không tên, nhất là khi mà công ty còn rất là trẻ tuổi. Mình phải có cái sự linh hoạt và dễ thích nghi thì mới có thể theo kịp được cái sự thay đổi hàng ngày. Và nếu mà không có cái kỹ năng này thì mình chắc chắn sẽ cảm thấy hơi bị thụt lùi, và sẽ luôn trong tình trạng là phải gồng mình lên để chạy theo tất cả những cái sự thay đổi diễn ra trong công ty. Khi mình có cái sự linh hoạt và dễ thích nghi thì mình có thể xoay chuyển tình thế. Ví dụ như là mình đã chuẩn bị một cái bài nói rất là kỹ càng chẳng hạn, nhưng mà khi mình tham gia một cái cuộc họp thì cái chủ đề của cuộc họp nó đã thay đổi hoàn toàn rồi, nên là ngay lúc đấy mình phải xoay chuyển làm sao để mình vẫn có thể nói được trong cái cuộc họp đó. Vì công việc của mình có cái sự thay đổi và biến chuyển hàng ngày, cho nên là nếu mà không có cái khả năng này thì mình rất là dễ bị stress và sẽ luôn cảm thấy là lo lắng cho các cái việc. Vậy nên là mình luôn, như mình đã nói ngay lúc đầu, thì là mình dành từ 5 đến 10% trong cái quỹ thời gian cho các cái sự thay đổi. Hy vọng video lần này lại là một video hữu ích nữa cho bạn trong việc làm manager. Đương nhiên là khi làm manager thì chúng ta cần rất là nhiều kỹ năng ngoài 5 kỹ năng mà mình đã kể trên. Nhưng đây là 5 kỹ năng mà trong vòng 2 năm qua mình đã học được và rèn luyện rất là nhiều. Đương nhiên mình vẫn còn có rất là nhiều thiếu sót và vẫn phải tiếp tục cố gắng không ngừng nghỉ mỗi ngày. Nhưng mà mình cũng đã học được đôi chút và hôm nay ngồi đây để chia sẻ với các bạn. Nếu các bạn chưa subscribe thì hãy nhấn subscribe để tiếp tục theo dõi các video trong tương lai. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới.